Hồi xíu ăn nấm rơm cá lóc hấp bầu chấm với tương xay tương ớt, giờ mình ăn nha mọi người, mời mọi người nha. Ngon quá, cái tội cá lóc à, có ai trên đời dưới thế không, mình đi cắm câu ếch mà nó dính cá lóc chứ nó không có dính ếch. Tại hồi mình cắm cái nước nó ngập nó lên á, cái nó dính cá lóc không à, nó không có dính hết. Hôm nước lớn lên quá trời vô ngưng ngập hết trơn, làm không có dính con ếch nào hết trơn á, mà dính cá lóc. Mình ghét mình đem hấp bầu ăn luôn. Ngon quá, mình phái nấm rơm lắm. Trường hết ngọt. Ngon lắm mọi người. Ăn hoài gì hoài chắc chết luôn á. Ngon chịu sao nổi. Mà mốt không có ăn gì nữa. Ra. Đừng ra. Ra ta nghe người ta ta. Ta thấy kỳ lắm. Đừng ra để họ ta cho miếng xương. Ta bo cho. Nè. Thứ uy tín đó.
ngon quá mọi người ơi. Cá lóc đầu có trứng nè. Gần tới vụ mưa á, nó có trứng hết trơn à. Bầu ngọt quá trời ngọt không. Bầu này bầu nhà của mình á mọi người, bầu nhà mình trồng á chứ không phải mình mua. Mình trồng không à. Mớp với bầu. Đậu que bí đao. Bí đao. Mình tự trồng á. Nhưng bầu này có trái không gà cũng lâu rồi. Còn ít. Trồng á ha. 2-3 giây ha. Công nhận cái bầu ra nước đáng hồn. Giống nước luôn. Cơm ngon lắm, no luôn. Mua có 300 g nấm cơm 20 ngàn. Thái nấm.
cá ngọt quá trời ngọt luôn. Còn nóng vậy ngon. Mình ăn cá lóc đồng biết mình ngán luôn á mọi người. Cá lóc đồng mình ở đây cá dữ lắm luôn á. Cá cá lóc đồng, cá sặc gần dưới cá cá dày dưới cá sặc gần là nhiều lắm luôn á. Phải mướn đây bự lắm. Bự sâu á, đâu có ai tát gì được đâu, ngập đầu rồi sao tát, dưới bờ ngang nó cỡ 4-5-6-7 thước á, bự lắm, ai không biết lỗi té mương này là chết liền, mương sâu, như cái sông nhỏ nhỏ vậy. Cho nên cá quanh năm suốt tháng lúc nào cũng có vậy. Ở đây mình đi ruộng đi vườn có đi vườn á, đi bằng ghe không mình cắm ghe mình đi á, tại cái mương bự quá đâu phóng qua được đâu. Cho đó nhìn hoài. Cho con này không cho con kia thấy tội nghiệp. Cắm ếch mà dính cá lóc không? Sáng mình đi thăm á, mình không dính cá lóc mình cái thôi mình không ấy luôn. Để nữa mình quay cảnh mình tóm lưới câu á, với mình đi cắm ếch cho mọi người coi. Lúc lớn nó dính cá lóc không à, nó không có dính ếch tại nó ngập mồi trơn, ở đâu có dính mồi, đâu có thấy đâu mà dính ếch. Cá lóc nó trường lên ăn trơn. Kiếm bạn con hai con ếch con.